Sách Kinh nghiệm Chúa từng ngày. Suy nghiệm ngày 11 tháng 10. Sự nhắc nhở đau lòng. Nhưng khi những người Do Thái từ Antioch và Iconium đến, những người ấy xúi giục đám đông đến nỗi họ ném đá Phao-lô, rồi lôi xác ông ra ngoài thành, và họ tưởng ông đã chết. Công vụ đoạn 14 câu 19. Chúa có nhiều cách để ngăn cản chúng ta khỏi phạm tội. Một trong những cách đó là gửi đến những nhắc nhở để chúng ta không bao giờ coi nhẹ sự bất tuân với Ngài. Trước khi cải đạo trở nên môn đồ của Chúa Giêsu, Phao-lô cho rằng mình là người công chính trước mặt Chúa. Trong thực tế, Phao-lô không biết gì về Chúa, đến nỗi ông tưởng bắt bớ và xử tội những người theo đạo Chúa là làm đẹp lòng Ngài. Phao-lô bị mù quáng về chương trình của Chúa, đến nỗi khi chứng kiến Ê-tiên bị giết hại cách dã man vì đức tin của mình, lòng của Phao-lô chẳng những chai lì, ông lại càng trở nên quyết liệt hơn trong việc bỏ tù những tín hữu khác. Một điều khá ý nghĩa là có hai sự kiện ném đá được đề cập đến trong Tân Ước. Một là vụ của Ê-tiên, hai là vụ của Phao-lô. Có phải là trùng hợp ngẫu nhiên khi Chúa cho phép Phao-lô bị ném đá y như cách Ê-tiên đã chịu không? Chúa chắc hẳn đã tha thứ cho Phao-lô về vụ ông liên can đến cái chết của Ê-tiên, nhưng Chúa cũng nhắc nhở ông về sự kiêu ngạo dẫn đến những điều ông đã làm. Nếu niềm kiêu hãnh đã từng khiến cho Phao-lô không nhìn biết Chúa một lần rồi, thì lòng kiêu hãnh cũng có thể lặp lại việc ấy lần nữa. Có lẽ cái giằm sóc vào thịt của Phao-lô là kết quả trực tiếp của vụ ném đá này. Hẳn là nó có tác dụng như một lời nhắc nhở tỏ tường đối với Phao-lô và cho những người khác về những hậu quả kinh khủng của tội lỗi. Chúa tuyệt đối công bằng, Ngài yêu thương và Ngài tha thứ, nhưng Ngài không hạ thấp sự công chính của Ngài. Chúa đối xử với chúng ta cách độc nhất. Ngài rút từ kinh nghiệm chúng ta trải qua để dạy chúng ta về Ngài. Chúa sẽ tha thứ tội lỗi của chúng ta, nhưng Ngài có thể sẽ gửi đến những nhắc nhở nghiêm trọng về sự xấu xa của tội lỗi. Chúng ta hãy tạ ơn Chúa vì Ngài yêu thương chúng ta đủ để nhắc nhở chúng ta về những hệ quả tai hại của tội lỗi trong đời sống mình.